cày sửa, cày sửa trên cả trên này. Con này nhá, không lên nguồn này, không lên nguồn, sửa sau lên nguồn rồi thì là dính lỗi treo máy, tức là nó dính bệnh. Con này nó nằm cả trên cả mặt này, cả dưới này, cả mặt cả dưới bên này.